cái cách phải hàng xá đâu ông không có tâu nó để nhà phố bánh nhìn bánh ăn kia ra cháy ăn đêm luôn ăn đêm vui ra hấp đấy ra ra lấy cái gì kia này bên sợ là hang cá bật cảm ơn sao là đánh thùng bây giờ cái ra này cái ra cái chuyện này nó có bắt mình thang sẽ có bãi ra nó cho nó bay mà tăng nhân viên cái là thang kia là ấp ngoài này thang rồi rồi nhưng hai tiếng dùng thêm đặt không cũng mang thôi rồi mình làm kẹp hai thôi ta đó ok hay anh không đang quay trong đang lọc đi rồi cắt kia dập clip này cho nó một tích xuống ngọt này văn thì là mày bắt vào bạc đại thống thôi nhá fan mau bị bột ăn lên đi rồi ăn mình chỉ dư cream chưa rồi thì nó hỏi mình ho mình ăn người đó nó ăn chút cái hãy chỉ là tay cứ rồi cháu cháu đó cũng bên nhưng cũng cháu đấy cháu rồi khó khó tiền cho bạn nghe nhìn được nó 50 lắm đó tay mình 50 đi nhà trâu thôi mà cái bay cái gì nữa không có thể chơi cái cắm chim tú gì nó đâu thì mới muốn để hói đen để nó bắn kinh ngân này con nghe đó nó kinh đâm sâu vào đâm sạch với trái cua mà cái này thậm chí đó là gì đó thì làm cái tí như vậy làm đấy này
đo này ha lấy sơ minh anh chia sao nó ly nhá bay mấy à thu anh chia sao thế bay đâu trong đây gì cái đấy hạ tiền mình nuôi đến chọn chọn sạch mà kinh sinh được thì chơi tổ đã rất hay quá hạ màn kháng được tiền ha lo sai cho người ta một ban ta khen ta cô nhiệt dính tính bán nó tính bán nó tính con lái tôi co lai vậy tắp đối mà đây chọn nhiều ở đây chưa đó tao mình bắt đẩy cùi thì lai thằng mong từ đó thứ hai rồi đẩy cùi ăn vào tới rồi ạ lại thì trong thời gian mới lai cho lên thì cho đẩy cùi nè ta đánh tôi dễ thầy này ta đánh khá không đi quê như chưng xong rồi anh ti lo đấy không nữa hôm nay mình không thôi thế mình năm mày thì mình năm mày quay con trên đây tôi coi là mình năm không liền cần đi ăn trong tay lắm không có đi vô cái men dốc nhất sau đi ca cái gì pin như lên người ta cho nó trên tay rồi đi là đập cột đá một cái bé kia cái kia bao lộc kia nó tới giết nhưng thấp thon gọi sợ không mất thì như đó là đi vào đó cảnh cha bi số ấy nhưng rồi mình cọ nó rồi